tại sao Triệu Lệ Dĩnh lại chọn Phùng Thiệu Phong làm chồng và gánh vác trách nhiệm làm cha của con mình. Lý do đằng sau điều này thật đáng suy ngẫm. Thế giới tình cảm không hề đơn giản như thế giới bên ngoài tưởng tượng. Những lựa chọn về mối quan hệ của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, từ thông báo chính thức kín đáo đến việc trở thành cha mẹ, luôn chịu sự diễn giải quá mức. Một nữ diễn viên vươn lên từ danh vọng thôn quê thành ngôi sao, một người con trai hiền lành của một gia đình quý tộc. Cặp đôi tưởng chừng như không hợp nhau này lại ẩn chứa một sự thấu hiểu ngầm mà người ngoài khó có thể hiểu được. Hôn nhân không phải là một bài toán, nơi sự xuất sắc không nhất thiết phải đi đôi với sự xuất sắc, mà là một ngọn đèn để lại cho bạn khi bạn trở về nhà lúc nửa đêm. Chuyện tình giữa Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong quả thực không thể ngăn cản. Đối với người của công chúng, một khi đã vướng vào chuyện tình cảm thì như cả internet đang dõi theo, nhất là khi họ kết hôn và sinh con, mọi chuyện lại trở nên ồn ào. Giờ đây, mọi thứ có vẻ êm đềm, nhưng nếu nhìn kỹ hơn, ta sẽ thấy một câu chuyện sâu sắc hơn, phức tạp hơn nhiều so với vẻ bề ngoài. Nghĩ mà xem, Triệu Lệ Dĩnh là một người vô cùng bận rộn, quay hết phim này đến phim khác, có thể nói là đang nỗ lực hết mình cho sự nghiệp. Từ một cô gái nông thôn, cô đã bước lên vị trí ngày hôm nay. Cô ấy đã phải bỏ ra biết bao công sức và mồ hôi. Cô ấy không phải là kiểu người dễ dàng phơi bày cuộc sống của mình trước ánh đèn sân khấu, nhưng hôn nhân và mối quan hệ của cô ấy với Phùng Thiệu Phong đã trở thành chủ đề bàn tán sau bữa tối. Tôi nhớ khi chính thức công bố kết hôn, mọi thứ diễn ra rất nhẹ nhàng và có chút ngọt ngào. Không lâu sau, đứa bé chào đời. Tốc độ này khiến nhiều người cảm thấy có phần vội vã, nhưng ai mà biết được liệu đến lượt chúng ta chỉ trích cuộc sống của người khác và nhịp độ của chính họ hay không. Phùng Thiệu Phong cũng là một diễn viên, nhưng khác với Triệu Lệ Dĩnh, anh không nổi tiếng chỉ nhờ nỗ lực. Anh xuất thân từ một gia đình khá giả. Hai người gặp nhau trên phim trường, hợp tác trong nhiều dự án và cũng là chủ đề của vô số tin đồn. Nhưng ai có thể thực sự nói rõ chuyện gì đã xảy ra giữa những tin đồn đó và cuộc hôn nhân của họ? Có lẽ đó là sự nảy nở tình cảm dần dần, hoặc có lẽ đó là một sự kết nối tình cảm đột ngột. Người ta chỉ nhìn thấy kết quả cuối cùng mà bỏ qua những chi tiết tinh tế trên suốt chặng đường. Triệu Lệ Dĩnh luôn khá độc lập trong các mối quan hệ. Không giống như nhiều nữ minh tinh khác, cô xem các mối quan hệ của mình như một bộ phim thần tượng. Nhiều lựa chọn của cô rất điển hình cho Triệu Lệ Dĩnh. Quyết định kết hôn và sinh con giữa thời kỳ đỉnh cao sự nghiệp của cô dường như là một quyết định khó tin, thậm chí là táo bạo đối với nhiều người. Đối với một nữ diễn viên, con cái và sự nghiệp thường như hai thái cực đối lập của một chiếc cân, khó cân bằng. Tuy nhiên, cô vẫn xoay sở để duy trì sự nghiệp trong khi vẫn gánh vác trách nhiệm của một người mẹ. Những đánh đổi đằng sau quyết định này nằm ngoài khả năng hiểu biết của hầu hết mọi người. Phùng Thiệu Phong, ngược lại mang vẻ dịu dàng, tao nhã hơn, pha chút phong thái lịch lãm. Anh chắc chắn là một diễn viên đầy nhiệt huyết, nhưng có lẽ phong cách của anh khác với sự nỗ lực không ngừng nghỉ của Triệu Lệ Dĩnh để đạt được mục tiêu. Liệu sự khác biệt này sẽ bổ sung hay thử thách cho mối quan hệ của họ vẫn còn phải chờ xem. Nhưng xét về kết quả, ít nhất họ đã đến được với nhau và có một đứa con. Tôi luôn cảm thấy mọi người nhìn nhận mối quan hệ của các ngôi sao nữ qua một lăng kính kỳ lạ. Một khi họ chọn bạn đời hoặc đưa ra quyết định trong một mối quan hệ, họ như thể đã phạm sai lầm, đặc biệt là với một người như Triệu Lệ Dĩnh, người rất thành công trong sự nghiệp. Nhiều người tự hỏi, sao một người phụ nữ tuyệt vời như vậy lại chọn anh ta? Chính suy nghĩ này thật thiếu tôn trọng. Hôn nhân và các mối quan hệ không phải là một bài toán, bạn không thể cứ ghép hai người xuất sắc lại với nhau là sẽ có được một đáp án hoàn hảo. Khi chọn bạn đời, Triệu Lệ Dĩnh có lẽ phải cân nhắc nhiều hơn chúng ta tưởng. Cô ấy cần một người hiểu mình, ủng hộ mình và ở một mức độ nào đó đồng điệu với mình. Điều này không nhất thiết có nghĩa là họ phải đạt đến cùng một đỉnh cao trong sự nghiệp, mà là họ phải có sự thấu hiểu ngầm trong cách tiếp cận cuộc sống, gia đình và kế hoạch tương lai. Phùng Thiệu Phong, ở một khía cạnh nào đó, có lẽ đáp ứng được những nhu cầu này. Người ngoài nhìn vào có thể thấy họ hơi chênh lệch tuổi tác, khác biệt về hoàn cảnh, thậm chí cả tính cách trái ngược. Nhưng chỉ những ai thực sự bước vào một mối quan hệ mới có thể thực sự thấu hiểu chiều sâu của nó. Có lẽ Phùng Thiệu Phong có điều gì đó khiến Triệu Lệ Dĩnh ngưỡng mộ, điều cô cần. Có lẽ, trong khoảnh khắc bình dị ấy, anh đã mang đến cho cô cảm giác an toàn và ổn định, một cảm giác mà cô có thể dành trọn cuộc đời mình cho anh. Hơn nữa, tinh thần trách nhiệm không phải là điều chỉ nói suông. Sau khi sinh con, tuy Phùng Thiệu Phong không bị dư luận soi mói như Triệu Lệ Dĩnh, nhưng anh cũng gánh vác trách nhiệm làm cha. Họ cùng nhau chăm sóc con, cùng nhau đối mặt với ánh mắt dò xét của công chúng. Chỉ có họ mới thấu hiểu được những khó khăn mà con phải trải qua. Đôi khi tôi tự hỏi liệu công chúng có quá khắt khe với cảm xúc của người nổi tiếng hay không?
Chúng ta đã quen với việc dựng nên một câu chuyện hoàn chỉnh từ những mẩu thông tin và tin đồn, nhưng cảm xúc thực sự thường phức tạp và đa chiều. Những gì chúng ta thấy có thể chỉ là phần nổi của tảng băng chìm. Việc Triệu Lệ Dĩnh chọn Phùng Thiệu Phong làm cha của con mình đã nói lên rất nhiều điều. Đây không chỉ là chuyện kết hợp giữa hai người, mà còn là việc xây dựng một gia đình. Cô ấy không thể nào đưa ra quyết định như vậy chỉ vì bốc đồng hay vì ai đó ám ảnh cô. Với một người phụ nữ sáng suốt và đầy tham vọng như vậy, lựa chọn của cô ấy hẳn phải có những cân nhắc và lý lẽ riêng. Có lẽ Phùng Thiệu Phong sở hữu một sức mạnh khiến cô cảm thấy an tâm. Có lẽ, trong thế giới giải trí, anh mang đến cho cô sự bình yên hiếm có. Hoặc có lẽ, giữa họ có một mối liên kết sâu sắc, vô hình. Ai mà biết được, suy cho cùng, tình yêu thường là một điều bí ẩn. Nó không nhất thiết đòi hỏi sự tương xứng về hoàn cảnh gia đình hay tính cách bổ sung. Đôi khi, nó chỉ là một cảm giác, một sự thấu hiểu ngầm, một sức hút khó giải thích ngay cả với người ngoài. Những gì chúng ta thấy là danh tính công khai của họ, tác phẩm của họ và những tương tác thường xuyên của họ, nhưng những gì chúng ta không thấy là những giao tiếp riêng tư của họ, những thách thức mà họ cùng nhau đối mặt và niềm vui mà họ chia sẻ. Vậy nên, khi mọi người vẫn còn đang thắc mắc và suy đoán, tôi nghĩ việc họ có thể ở bên nhau và có con đã đủ để chứng minh vấn đề. Cô ấy không phải là kiểu người dễ bị ảnh hưởng bởi người khác. Quyết định của cô ấy phải là lựa chọn tốt nhất cho chính mình. Có lẽ cuộc sống là vậy, nhiều thứ không đơn giản như ta thấy tận mắt, ta cứ ngỡ mình hiểu hết mọi thứ, nhưng biết đâu những gì ta thấy lại chính là điều người khác muốn ta thấy. Triệu Lệ Dĩnh đang đối mặt với tình thế tiến thoái lưỡng nan về nguồn lực phim ảnh, khiến tương lai của cô trở nên bấp bênh. Triệu Lệ Dĩnh đã chuyển mình từ một ngôi sao giao thông thành một nữ diễn viên tài năng, nhưng vẫn bị kẹt ngoài ngành công nghiệp điện ảnh. Trong cuộc chơi tài chính, kỹ năng diễn xuất không quan trọng bằng mối quan hệ. Cô tiếp tục chứng minh sức hút thị trường của mình với những bộ phim truyền hình như Hạnh phúc vạn nhà, sử dụng sự kiên trì không ngừng nghỉ của mình để vượt qua những rào cản. Định mệnh của một diễn viên là để tác phẩm của họ tự nói lên tất cả, chứ không phải dựa vào mối quan hệ để vươn lên hàng đầu. Tình thế tiến thoái lưỡng nan về nguồn lực của Triệu Lệ Dĩnh, cuộc chiến bứt phá của một diễn viên tài năng, điều gì mà các diễn viên tài năng lo sợ nhất hiện nay? Không phải là thiếu việc, mà là thiếu những dự án hay. Triệu Lệ Dĩnh hiện đang bế tắc trong giai đoạn này, cô đã đàm phán về nguồn lực phim ảnh, nhưng một số đã bị thâu tóm, một số khác thì bị bỏ ngỏ, chưa có câu trả lời chắc chắn. Điều đó chẳng phải rất đáng giận sao? Với một nữ diễn viên đã khẳng định tên tuổi trong lĩnh vực phim truyền hình, tại sao việc lấn sân sang màn ảnh rộng lại khó khăn đến vậy? Ai trong ngành cũng biết Triệu Lệ Dĩnh không chỉ sở hữu một gương mặt xinh đẹp, từ Lục Trinh truyền kỳ đến Hoa Du Ký và rồi đến Gió thổi ở Pinellia, cô đã không ngừng biến lượng người xem thành năng lực. Tuy nhiên, cánh cửa bước vào ngành điện ảnh vẫn còn hé mở. Vốn liếng không tập trung vào diễn xuất, mà là sự ủng hộ và hỗ trợ, giải thưởng, danh tiếng và sức hút khán giả trong mắt một số người. Những yếu tố này không quan trọng bằng việc chỉ đơn giản là có mối quan hệ. Đội ngũ của Triệu Lệ Dĩnh đã được một số dự án phim lớn gần đây tiếp cận, một số thậm chí còn tham gia vào các cuộc thảo luận chuyên sâu. Nhưng kết quả là gì? Tin tức vẫn tiếp tục bị trì hoãn, với việc dàn diễn viên chính bị thay thế hoặc đơn giản là bị bỏ rơi. Những người trong ngành cho rằng những động thái tài chính phức tạp đằng sau một số dự án đồng nghĩa với việc quyết định tuyển diễn viên đã được đưa ra trong các bữa tiệc tối, khiến cái gọi là tuyển diễn viên chỉ còn là hình thức. Không phải là cô ấy chưa cố gắng hết sức, nhưng dù đã nỗ lực hết mình, cô ấy vẫn chưa thể đột phá vào thế giới đó, thậm chí còn đáng thất vọng hơn, thế giới bên ngoài vẫn đang chờ đợi cô ấy sụp đổ. Một số cư dân mạng cho rằng cô ấy còn quá trẻ để trở thành một ngôi sao truyền hình, chưa đủ tuổi để đóng phim. Những người khác lại cho rằng sự chuyển đổi của cô ấy quá vội vàng và quá lộ liễu, nhưng ai mà chẳng bắt đầu từ con số không? Châu Tấn, Trương Tử Di, cùng lợi những người chưa từng leo lên nấc thang danh vọng từ những vai diễn nhỏ. Tại sao Triệu Lệ Dĩnh lại bị chỉ trích là đánh giá quá cao năng lực chỉ vì cô ấy muốn thử sức? Làm sao cô ấy có thể không chịu quá nhiều áp lực? Cô ấy không phải là một cỗ máy, cô ấy là một con người. Cô ấy có một đội ngũ cần hỗ trợ, những dự án cần thực hiện và vô số khả năng chắc chắn ở giữa. Khán giả thì thiếu kiên nhẫn, các nhà đầu tư không mua và các đối thủ cạnh tranh vẫn đang cạnh tranh để có được cô ấy. Cô ấy phải duy trì thị trường phim truyền hình hiện tại trong khi tìm cách mở ra một chỗ đứng trong ngành công nghiệp điện ảnh. Cuộc đấu tranh để tồn tại trong tình thế khó khăn này thật khó khăn với bất kỳ ai. Nhưng tài sản lớn nhất của Triệu Lệ Dĩnh là gì? Sự kiên cường của cô, từ một cô gái quê mùa vươn lên vị trí như ngày hôm nay không phải nhờ may mắn, mà là nhờ quyết tâm sắt đá. Việc té ngã và chấn thương trên phim trường, thức trắng đêm học thuộc lời thoại, tăng giảm cân để vào vai chẳng có gì mới mẻ. Cô hiểu rằng cuối cùng, con đường diễn xuất là sự bền bỉ. Nếu không có nguồn lực, cô sẽ tự tạo ra chúng.
những lời khen ngợi dành cho Hạnh phúc vạn nhà và Gió giữa hè năm ngoái cho thấy sức hút của cô vẫn không hề suy giảm. Không thể đột phá vào ngành điện ảnh ư? Vậy thì hãy biến những bộ phim của mình thành đỉnh cao, buộc các nhà đầu tư phải chú ý. Thực tế, hoàn cảnh của Triệu Lệ Dĩnh là một ví dụ điển hình cho rất nhiều diễn viên tài năng. Dưới quy luật của trò chơi vốn liếng, kỹ năng diễn xuất đôi khi còn kém hiệu quả hơn cả một cuộc tìm kiếm theo xu hướng. Nhưng cô không bỏ cuộc, cô vẫn tiếp tục chờ đợi, vẫn cố gắng. Bản thân sự kiên trì này xứng đáng được trân trọng. Thị trường sẽ không chôn vùi mãi mãi một diễn viên nghiêm túc, thời gian sẽ trả lời. Đối với một diễn viên, sự tiến bộ đều đặn quan trọng hơn tốc độ. Triệu Lệ Dĩnh vẫn đang tiến triển, nên đừng vội kết luận.